Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho mọi người những cái cây sen đá, những cái loại mọng nước mà mình nói thiệt là từ hồi mình trồng tới giờ mình chưa thấy tụi nó chết bằng một lần nào luôn á. Chiếc video này sẽ được làm bằng kinh nghiệm 10 năm trồng sen có gap year của mình. Gap là gap nhiêu? 6 năm. Trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn những cái cây mà mình đánh giá là dễ trồng nhất. Nếu mà mấy bạn kiểu vẫn chăm sóc bình thường, không có vứt bỏ nó lê lóc á, thì nó vẫn sẽ sống thôi. Mình lựa những cái cây này bằng những cái yếu tố như thế nào? Thứ nhất là mấy bạn sẽ không cần phải dùng đất chuyên dụng để trồng, mấy bạn có thể dùng đất thịt cũng được nữa. Thứ hai là cây rất dễ sống. Thứ ba là nó cũng dễ nhân giống nữa. Nếu mà cái cây gốc của mọi người á có vấn đề gì thì nó vẫn sẽ có rất nhiều con trước đó rồi, nên mọi người không có lo là sẽ mất giống hay sao hết. Bây giờ chúng ta sẽ khui một số đồ mà chị mình gửi lên cho mình, tại vì mình có ở trên này mình không có đủ cây để làm nên mình mới nhắn chị mình gửi một ít đồ lên, với lại gửi một ít chậu lên nữa. Thì bây giờ mình sẽ đi khui nha. Ôi, chị mình gói hàng đẹp quá. Chắc là chị mình biết mình phải quay video á, nên mới gói vậy, chứ bình thường toàn gói giấy báo bình thường. Cỏ ghi. Lại một con cỏ ghi. Dễ thương ha. Cái này là nếu mà mọi người ở đây mọi người rờ vô, mọi người sẽ thấy cái chậu này nó nổi nổi lên. Là cái chậu này nó là men sỏi. Đây. Hai cái chậu chân mèo. Đây. Chậu này mình sẽ dùng để trồng thạch lan, trồng lip hop. Và loại đó thì sẽ không có xuất hiện trong cái video này nha mọi người. Rồi, cây đầu tiên mà mình muốn chia sẻ với mọi người đó là cái cây sen nhung viền đen này. Từ những năm mà mình bắt đầu trồng nó, ít khi nào mà mình thấy nó chết lắm. Không hề thấy luôn. Nếu mà cùng lắm thì mọi người không chăm sóc nó, hoặc là quên tưới hay là bất cứ chuyện gì đi, thì nó chỉ khô cái lá lại và nó héo thôi. Xong rồi tưới nước vô thì nó lại tươi tốt như bình thường. Và đặc biệt nha, là bình thường những cái cây sen đá mọi người nhân giống, mọi người sẽ chỉ vặt cái lá của nó ra, xong rồi mọi người đặt lên trên mặt đất bình thường thôi. Nhưng mà với cái cây này mọi người có thể cắt cái lá này ra thành nhiều phần nữa. Cái vết cắt này nó sẽ mọc thêm một cái cây mới. Đó là lý do mà cái cây nó sẽ không bao giờ chết được, là như vậy á. Và thứ hai là sen thơm, hay mọi người còn gọi là nhất mạc hương á. Thì cây này cũng là một loại siêu dễ trồng luôn. Thật sự là mọi người có thể trồng cái cây này bằng đất thịt bình thường như là đất mọi người trồng cây luôn á, chứ không nhất thiết phải là dùng cái đất chuyên dụng của sen đá nữa. Vì cái cây này nó cũng khá ưa ẩm, thích hợp cho những bạn nào mà hay thích tưới cây. Cây này mọi người tưới mỗi ngày đều được. Và cái cách nhân giống của nó cũng dễ nữa. Mọi người có thể, một là mọi người cắt cái đầu cây đi như thế này. Đây, thì cái rễ của cây nó sẽ mọc ở ngay cái chỗ cái nách lá như thế này.
Nó cứ cần gãy xuống là nó sẽ mọc một cây mới, gãy xuống là một cây mới liền. Gần như là không thể nào mà tiêu diệt nó nha mọi người. Và vì cái sen thơm này nó khá là ưa ẩm, nên nếu mọi người không trồng bằng cái đất bình thường á, mà trồng bằng đất trồng sen đá thì mọi người nên cấp ẩm, cấp cho nó cái thành phần giữ nước nhiều một chút. Thì đây mình sẽ xài Vermeer. Ai đi lấp ló ngoài kia. Tới với lại tiếp theo á, là một loại sedum. Thì không biết là mọi người có coi qua cái top những cái cây sedum mà dễ trồng của nhà Choi không? Thì cái này là sedum cơm, là cái mà dễ trồng nhất trong tất cả những cái loại đó luôn. Thì bây giờ mình sẽ chỉ cho mọi người cách mà nhân giống cái cây này cho nó càng lúc càng nhiều ra hơn nha. Ôi trời mẹ. Mấy cái loại sedum này á, thì thực chất là nó, mọi người tưởng tượng thì nó giống như là cỏ vậy đó. Nó sẽ mọc lan ở trên mặt đất. Mọi người trồng cái chậu mà càng to cho nó, cái bề mặt á, chậu càng to thì nó sẽ càng lan kín cái chậu đó luôn. Mình có chuẩn bị sẵn một cái khay như thế này. Thì do cái này nó mọc lan, cái rễ của nó thường là chỉ ăn tới khoảng cái gờ của cái chậu như thế này thôi, nên là mình không có cần phải trồng cái chậu quá sâu, nó sẽ tốn đất, không có tác dụng gì mấy nữa. Mình có thể nhìn phía bên này là mấy cái cọng này nó bắt đầu dài ra, và nó kiểu nó sẽ không có giữ được cái form ban đầu, nó không có đẹp nữa. Mình sẽ ưu tiên cắt những cái cọng này trước. Mọi người sẽ thấy rễ nó cũng ra từ những cái đốt lá như thế này. Với những bạn nào mà có thời gian á, thì mọi người bứt từng cái lá của cái sedum này ra. Từng cái lá như thế này nó cũng sẽ lên được cái mầm giống như là cái mầm sen đá bình thường. Không có thời gian nhiều á, thì mọi người cứ rải trực tiếp cái sợi này lên trên đây luôn. Sẽ rải thêm một ít Vermeer lên nữa để cho nó giữ ẩm tốt hơn, nó dễ bắt rễ. Nhưng mà mình nói ngay từ đầu rồi, mấy cái cây này mọi người không nhất thiết phải xài mấy cái đất chuyên dụng đâu, cứ xài đất thịt bình thường là được. Tại sếp mình giàu mà nên mình thì mọi người có thể thấy nguyên một cái dàn xương rồng phía sau này á, thì 80% tụi nó đều là mấy cái loại dễ trồng hết, như là tai thỏ, hoặc là cái bên này là cái xương rồng đuôi cá nè. Hôm nay mình sẽ thay chậu với cây này, cũng như là chỉ mọi người cách mà mình thường hay thay để không có phải dính gai lên tay nha. Thì với những cây nhỏ như thế này á, mọi người có thể trồng bằng nhíp. Mọi người cắm hẳn cái này xuống, mọi người rút nó ra khỏi cái bầu đất luôn, thì sẽ không phải đụng vào cái cây nhiều, không có làm cây nó gãy gai, cũng như là kiểu mình không có bị nó đâm á. Với những cái cây mà to hơn, hoặc là mọi người không có nhíp sẵn để xài, mọi người sẽ dùng khăn giấy, sẽ gấp khăn giấy thành một cái sợi như thế này, xong rồi mình sẽ quấn quanh cái cây.
xong rồi mình nhấc nó ra. Đó. Thì lúc mà mọi người cầm như vậy á, nó sẽ không có bị đâm vào tay, cũng như là gai nó không có gãy nữa. Một số cái xương rồng nó giá trị ở cái gai á. Trời ơi, con tôi chơi. Cứ cảm thấy bản thân mình là dạng không thể trồng được bất cứ một cây nào á. Trồng này đi, không cách gì mà chết được luôn á. Tới với cây tiếp theo thì nhìn qua mọi người có thể thấy cây này nó cũng có gai này kia, nhìn nó giống xương rồng ha, nhưng mà nó không phải là xương rồng. Đây là cây mũ đục, và cây này thì rất là xiên hoa, dành cho những bạn nào mà thích trồng sen đá xương rồng mà thích có hoa để ngắm hoài thì cái này rất xiên hoa luôn, ra quanh năm suốt tháng, không có cần phải ép hay là gì hết trơn, nó cũng sẽ ra hoa bình thường. Nãy giờ nói quá trời mà quên giới thiệu tên. Thì nhỏ này tên là bát tiên nha mọi người. Hoa của nó thì cũng có nhiều màu với nhau. Ở đây là mình có là màu hồng, màu mà mình thấy phổ biến hơn thường là màu đỏ, và một cái màu hiếm hơn nữa là màu trắng. Mọi người thấy đất họ trồng trước cũng là đất thịt không, chứ cũng không phải là đất trộn hay gì hết. Về cách nhân dấu cái cây này đây, mọi người sẽ nhìn ở đây nhé. Nó sẽ có những cái cành như thế này. Thì khi mà những cái cành này nó đủ cứng á, nó chuyển sang cái màu nâu nâu thế này là mọi người có thể bẻ xuống, cắt hoặc là cắt nó ra gì đó, cắm xuống đất nó sẽ tự ra rễ. Như ở đây mình có cái vết cắt sẵn ở đây.